nước lên tiếng về cuộc không kích của Mỹ vào Iran. Một mặt Mỹ tuyên bố không nhằm gây chiến, mục tiêu là buộc Iran quay lại bàn đàm phán và khẳng định Mỹ vẫn để mở cánh cửa đối thoại, gọi chiến dịch là khoảnh khắc lịch sử. 2. Israel ủng hộ mạnh mẽ. Thủ tướng Netanyahu ca ngợi quyết định của Mỹ là táo bạo và phần còn lại của thế giới đến tương lai thịnh vượng và hòa bình. 3. Ukraine ủng hộ cuộc tấn công, coi đó là hành động chính đáng để ngăn Iran phát triển vũ khí hạt nhân. Hành động này đã phát đi tín hiệu rõ ràng. 4. Iran lên án gay gắt, gọi đây là hành vi vượt lằn ranh đỏ, gây hậu quả nghiêm trọng, không thể chấp nhận và gây ra hậu quả vĩnh viễn. 5. Hamas, Houthi, Hezbollah chỉ trích Mỹ, gọi đây là hành động tuyên chiến trắng trợn, cam kết ủng hộ Iran. Song Nga lên án mạnh mẽ, cho rằng cuộc không kích vô trách nhiệm, vi phạm luật quốc tế và tiềm ẩn nguy cơ làm suy yếu thêm an ninh khu vực và toàn cầu. 7. Trung Quốc phản đối, nói Mỹ vi phạm nghiêm trọng luật pháp quốc tế, kêu gọi ngừng bắn và đối thoại. 8. Pakistan lo ngại sâu sắc, gọi hành động của Mỹ là vi phạm luật pháp quốc tế, khẳng định Iran có quyền tự vệ. Chỉ ít ngày sau khi đề cử ông Trump cho Nobel Hòa bình vì vai trò hòa giải Ấn Độ-Pakistan. 9. Liên Hợp Quốc Tổng thư ký Guterres cảnh báo nguy cơ mất kiểm soát, kêu gọi hướng tới giải pháp ngoại giao. 10. EU kêu gọi các bên hạ nhiệt, trở lại đàm phán để ngăn leo thang. 11. Anh Thủ tướng Keir Starmer kêu gọi giải pháp ngoại giao, đồng thời khẳng định Iran không được phép sở hữu vũ khí hạt nhân. 12. Pháp Tổng thống Macron phản đối hành động quân sự, nhấn mạnh chỉ đối thoại mới đặt mục tiêu chung. Ngoại trưởng kêu gọi kiềm chế để tránh xung đột kéo dài. 13. Vatican Giáo hoàng Leo Sephort kêu gọi hòa bình, nhấn mạnh trách nhiệm đạo đức của cộng đồng quốc tế trong việc ngăn chặn chiến tranh.